Anh chủ quán. Dạ có em ạ. Hôm nay tao sẽ bao tất cả cái quán này. Dạ vâng ạ. Mày sập cửa quán này cho tao nhá. Trong bất xuất, ngoại bất nhập. Hôm nay tao sẽ đập phá một trận bét cả lành này luôn. Ông để tôi. Bring the action.